It is a pleasure to be able to share the Shira collections to everyone. Thiệt là một cái vinh dự rất là lớn lao để có cơ hội để mà chia sẻ cái xá lợi này với tất cả mọi người. And every time we do that, this is about we've been doing it for the last year and a half. Chúng ta đã làm cái này đã 1 năm rưỡi rồi. And every time that we do it, I'm so touched by the eagerness of our people's temple in helping make it happen. Mỗi lần mà tổ chức như vậy á, thầy rất là cảm động khi thấy cái lòng thành tâm của tất cả các Phật tử, tất cả những cái người tới chùa giúp đỡ để cho cái sự triển lãm mới được hoàn tất tốt đẹp. And I don't feel anything, but it seems like I noticed as many of you are so excited to be able to work for Shakyamuni Buddha. Thầy thì các cá nhân thầy thì không thấy gì khác lạ hết, nhưng mà thầy để ý thấy như mấy người mà tới giúp đó, ai cũng rất là sốt sắng, rất là vui vẻ hơn là thường lệ. Typically they come to the temple, they go cultivation again. Mỗi lần thường tới chùa thì có vẻ hơi nhàm, nói là tới phải tu khổ sở. Lần này quý vị tới chùa vui vẻ. Now you come to the temple, you look happy and you look so excited to be able to see Shiras. Tới đây quý vị ngược lại, mấy bữa nay quý vị tới thì có vẻ rất là vui vẻ. It is really wonderful to be able to practice in the proximity of these many Shiras of Shakyamuni Buddha and his disciples. Thiệt ra một cái vinh dự rất là lớn lao để có thể tu hành, tu luyện trong gần trên nhiều xá lợi như vậy. I'm sure you notice there's a very powerful force field. Thì chắc chắn quý vị thấy là người tới trong cái Phật điền này có một cái lực, một cái vùng lực rất là mạnh. For example, if someone can help me out with the share, the Thai share here, can you open it and get it for me, please? Thiệt ra cái này năm ngoái là có một cái bên chùa bên Thái Lan người ta cho cái chùa, thường ta nói bên Thái Lan những chùa lớn thì lớn mới có được một xá lợi như vậy. It is that in Thailand these types of shriyas are only reserved for the bigger important temples, and yet we have one, and we didn't know much about it except it's very big, and it's bigger. This is from Shakyamuni Buddha, and it's only recently we noticed that it's you put your hands a little bit close to it, you see that there's a force that pushes up. Thành con đưa ra cho các quý vị coi, nếu để tay gần như vậy đó, gần cái xá lợi sẽ thấy có cái lực gì nên cái bàn tay đó. Okay, so the shearers themselves have a very strong force field. Để khắc sát thôi. Có thấy được không? If you don't feel anything, it's because you're still sleepy. Nếu quý vị không thấy là tại vì đang còn ngai ngủ, sáng chủ nhật dậy quá sớm. Maybe it's too early in a Sunday morning for you. Okay, but you see, these shriyas are something else. It's so there's some spiritual presence. Rõ ràng là có một cái hiện diện nó gì mà rất là đặc biệt trong những xá lợi này. And also I like to also share with you the fact that thầy muốn chia sẻ cái gì nữa. We are so blessed to have these shriyas at our temple. Thực ra quý vị biết không, chúng ta rất là có phước mới có được nhiều xá lợi của Phật tới với chùa mình như vậy. It just requires a lot of blessing. Thiệt rất là nhiều phước. Funny thing is that we have the shriyas of the Buddha's family. Okay, quý vị biết không? Mình có xá lợi của gia đình của Phật. His father, his mother, his two mothers, của cha này, của hai bà mẹ này. Okay,
and his son. And then we had it since day one. Lúc mà bắt đầu họ cúng dường cho chùa thì mình đã có sẵn rồi. It came with the first wave of the donation. And then I look at that and say, wow, this is so rare because you don't hear of it anywhere. Cái gì rất là hiếm, tại vì ít người mà có được như vậy, ít chùa mà có được như vậy đó. Okay, and we have one set. And I said, wow, it is a shame that we don't have a share of his wife. Cái thầy mới tặc lưỡi, thầy nói, trời ơi, phải chi mình có được cái xá lợi của vợ của Phật. Okay, nó đầy đủ cái gia đình của hoàng tộc luôn. Would complete the whole family. And then I said, wow. So I asked around and say, can anyone help me get a share of his wife? Nên thầy hỏi thì có ai xung quanh mọi người quen, có ai có cách nào mà giúp kiếm được cái xá lợi của vợ Phật không? And you know, it's very tricky because you cannot tell the fake ones from the real ones. Go away from me, monkey. Monkey, go away from me. Monkey, go. Như được quý vị biết không? Mình khi mỗi lần mình xin xá lợi, mình biết là cái thật hay là giả, mình sao mình biết được? And people make all kinds of claims. Năm ngoái thầy gặp một ông thầy kia nói là có xá lợi của Phật Nhiên Đăng. And last year I met someone who claims he has a share from the burning lamp Buddha or antiquity. It's a long time ago. He has one share. I said, can I come and see it? He says, well, you can't because I still kept it in Myanmar. Tại tôi còn giữ bên Miến Điện. And so I came and approached him, and after a while I decided this guy is too flaky, cannot possibly have the burning lamp Buddha. Sau thầy lui tới thầy đã 2-3 lần, thầy mới quyết định là ông thầy này hơi cà lâm một tí, hơi khoe khoang khoác lác một tí. Thầy nghĩ mấy cái người như vậy giữ xá lợi Phật không được đâu. Such people who brag and who are so full of themselves, who are untruthful, they cannot hold on to the Buddha shares. I can tell you that. Không cách nào giữ được đâu. So that's why to get the Buddha share is very, very difficult. Thành gặp được cái xá lợi, giữ được xá lợi Phật không phải là dễ đâu. So it turns out that 6 months later, someone called us and said, I'd like to donate some Bodhisattva shares to you. Rồi 6 tháng sau, có một người gọi thầy nói là con xin tới cúng dường của chùa cái xá lợi của mấy Bồ Tát. I said, oh really? I said, wow, I don't think that person even knows what he is talking about. Người đó không biết cái gì nữa. And this person, I've known this person for 3 years now. Tôi quen cái người này 3 năm trời. And I really like him. Thầy rất là phục cái người này. And he's very, very honest and very devout Buddhist. Một người này rất là thành tâm, người rất là tin tưởng Phật giáo. So he gave it to me with the request that we don't reveal his identity. Thầy người đã cúng dường cho chùa mà yêu cầu thầy là đừng có tiết lộ cái chân tướng của ông ấy. And turns out that's the latest addition to our collection, the 54 Arhats. Thiệt ra đó là cái cúng dường mới nhất của chùa là 54 vị A-la-hán. It turns out that I noticed that he had this right there. Quý vị thấy cái tháp á, cái tầng của tháp đó. I noticed that he had it for 3 years already. Thì tới nhà ông đó thăm 3 năm trời rồi, để ý thấy ông có cái tháp này rồi. Okay, without and I said, oh, I was surprised. Thầy gặp thầy lạ, nó ủa mấy cái tháp để như vậy trong nhà mà không sợ người ta lấy sao? He said, I was surprised. I said, if you put something like that and with the shares inside, wasn't you afraid that people would steal it from him? It turns out the stupas he had like that, exactly like that, was all empty. Thì ra sau này mới biết á, là cái tháp đó là trống không, trong đó không có xá lợi. And later on when he brought it to the temple, sau khi ông cúng dường cho chùa, ông mới đem ra. He told me the story, mới báo cho thầy kể thì nghe cái câu chuyện là đã giữ cái xá lợi đó mấy năm trời rồi. He's been holding on to the shares for a few years now.
It's because a monk came from Vietnam. Tại vì một cái vị sư đó đem xá lợi này từ Việt Nam qua. He says he was afraid that they would fall into the government, Vietnamese government, on the wrong hands. Cái ông sư đó ông sợ là sẽ bị lọt tay vào chính phủ hoặc lọt tay vào những cái người không đàng hoàng. So he brought it to the US for safekeeping, phải đem tới Mỹ để cho cái đem sự an toàn của xá lợi này. And then he went throughout the temples in the US. Ông đi khắp hết tất cả những cái chùa. And he couldn't find a suitable temple for it. Mà không kiếm được cái chùa nào mà ông cảm thấy là có thể gửi cho chùa đó được. Okay? So after a long time of searching for a temple, sau nhiều năm kiếm chùa ông ra rồi á, thì he decided he met that guy, that gentleman who is very well known. Thì gặp cái người này, người cư sĩ này rất là nổi tiếng, quen rất nhiều chùa. He is very well known in a lot of temples. He says, I can't look for a temple anymore. I got to go back to Vietnam. Ông nói bây giờ tôi phải trở về Việt Nam. Thành tôi nhờ ông á là kiếm một cái chùa cho đàng hoàng gửi cái xá lợi này cho chùa đó. So he says, could you help me find a temple for these 54 arhats? So the man also then continued looking. Cái ông đó mới tiếp tục đi kiếm. For 3 years, over 3 years, hơn 3 năm trời kiếm ra chùa nào hết. And so I knew him, and he knew me, even through the times when we have problems with the nuns here at the temple. Thành ra ông đó biết thầy qua cái thời gian mà cái chùa mình bị lủng củng, mấy sư cô này nào đó đồn xộn nói tầm bậy mấy cô tầm bậy, and caused a lot of problems in the temple until now, and he decided that to give it to us. Thì cuối cùng ông quyết định là mình cái chùa này xứng đáng để cho cái 54 vị A La Hán này. So he gave it to us. It turns out, one of the 54 arhats is the Buddha's wife. Thiệt ra trong 54 vị A La Hán này, một trong xá lợi đó là xá lợi của vợ của Phật. Isn't it amazing? Quý vị thấy dễ sợ không? 6 tháng sau mình ao ước được xá lợi của vợ Phật là xá lợi Phật đem tới cho mình không cần đi kiếm nữa. So it's amazing. After 6 months, after we wish for the Buddha's wife Shriars, they came to us. We didn't have to go look for her. So this is why it's very special. Thành ra chúng tôi rất là vui vẻ chia sẻ cái xá lợi này, những xá lợi này, những ngôi xá lợi này với quý vị. And finally, we have tremendous affinities with Shakyamuni Buddha. That monkey again. Cái thằng khỉ đó nữa. He's very dangerous. He watches you constantly. Thằng nhỏ này nó thông minh như sợ. Nó coi cái việc làm gì nó bất cứ như con khỉ vậy đó. He can do anything. Okay, I tried to teach him how to use a knife, but he never wanted to learn. Thầy đùa, thầy coi thử mình dạy nó dùng cái dao, nó quay bỏ đi, nó không thèm học. Thằng nhỏ nó khôn lắm, nó biết cái mình mà lộn xộn với nó lầm lơ, nó bỏ nó đi. The guy is very smart. If he senses you playing with him, he doesn't take you seriously. Mấy con khỉ. Anyway, I noticed that Shakyamuni Buddha's family, royal family, thầy để ý thấy là những cái hoàng tộc của ngài Thích Ca Mâu Ni, cha mẹ của ngài đó, con cháu của ngài đều là A La Hán hết, đều là đắc giải thoát hết. They all are arhats, 4 stage arhats. They all attain liberation. Okay, and that's why you see. This is why we're practicing Shakyamuni Buddhist Dharma. Quý vị thấy không? Đây là lý do mà thầy rất hạnh diện là tu theo cái pháp ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. Tại sao vậy? Because it is his goal, his dharma is to take care of his family. Tại vì mục tiêu của cái pháp đó là giúp gia đình mình giải thoát. Okay? And you broaden it to, if you become enlightened, sau khi quý vị giác ngộ, quý vị sẽ thấy là mình muốn giúp tất cả những chúng sanh đắc giải thoát, không phải riêng gia đình mình đâu.
And then once you become enlightened, you have enough wisdom to realize that we practice in order to help all living beings become enlightened. Okay? So as it happens, last week we have 3 new novices. Tuần vừa rồi chúng tôi có 3 cái vị Sayini xuất gia. And they encountered quite a bit of obstruction from our family. Thì xuất gia như vậy bị gia đình làm khó khăn, cản trở. And it's only because the family do not realize that they practice in order to attain liberation first, then find a way to come back and help the family member attain liberation. Tại vì gia đình họ cũng biết rằng cái mục tiêu thầy nói cho họ nghe đó là thầy cho phép họ xuất gia để cho họ đắc cái giải thoát trước. Sau khi đắc giải thoát rồi mới tìm những cách để mà giúp cha mẹ, gia đình, thân nhân của mình đắc giải thoát sau. Okay? You need to attain liberation first before you can really help others. Quý vị phải thiệt sự từ cái chính thân mình đắc giải thoát rồi mới thực sự có thể giúp gia đình mình được. Okay? All right. So we're going to stop right here today, and so that we can prepare, or the people who come early, you can get started on the exhibition. Thành ra thầy ngừng lại ở đây. Những cái vị mà tới sớm đó thì cái vị tự nhiên mà kim bái xa lợi. Okay? Amito Phật.